So NLP stands for Neuro-Linguistic Programming. Và NLP là viết tắt của các cái từ trong tiếng Anh và nghĩa tiếng Việt của nó là ngôn ngữ như lập trình tư duy. Meaning, Có nghĩa là how do we program our brain? đó có nghĩa là làm thế nào để chúng ta lập trình được bộ não của chúng ta. Meaning Có nghĩa là that if you are where you are today in your life is a reflection of how well or not well you have used your brain. và điều đó có nghĩa rằng là các bạn đang ở cái vị trí mà các bạn đang có hiện tại bây giờ trong cuộc sống của các bạn. Nó có liên quan mật thiết tới việc là bạn đã sử dụng cái bộ não của mình tốt hay không tốt như thế nào. So where you are and where your coaching client are right now in their lives is a reflection of how well they have been able to use their brain. Và nó cũng có nghĩa rằng là khách hàng của bạn hay chính bản thân các bạn đang ở cái vị trí mà các bạn hay khách hàng của bạn đang ở hiện tại bây giờ là cái sự phản chiếu, cái cách thức mà bạn hoặc khách hàng của mình đang sử dụng bộ não. So NLP helps you to be more intelligent, Và NLP thì giúp chúng ta thông minh hơn, improve your memory, cải thiện trí nhớ tốt hơn and reach success faster. và giúp chúng ta đạt được thành công nhanh hơn. Some of you may have met me before, and for some of you this is the first time. Và một số các bạn thì đã biết tôi trước đây rồi và một số các bạn thì có thể là đây là lần đầu tiên các bạn gặp tôi. My name is Sebastien Leblond and I'm originally from Canada. Tên tôi là Sebastien Leblond và tôi đã sinh ra từ Montreal, Canada. So what's interesting about me is that I grew up with a single mother, no father. Một cái sự thật thú vị về tôi đó là tôi lớn lên với một người mẹ đơn thân và tôi không có bố. And my mother was very poor. She was a waitress in a restaurant. Mẹ tôi thì là một người phụ nữ rất là nghèo và bà làm việc là một người phục vụ tại một cái nhà hàng. Any of you are like from a poor family, like not very rich? Ở đây có anh chị nào đến từ một cái gia đình mà nhà mình nghèo nghèo chứ? Yeah. Gia đình nghèo khó. Yeah, a few people. Yeah, good. Người. So from a very young age, if I wanted to have money, I had to work. Và khi mà tôi còn rất là nhỏ thì nếu như tôi muốn có tiền thì tôi phải làm việc. So I got my first job at 12 years old. Và khi mà cái công việc đầu tiên tôi đi làm kiếm tiền ấy là khi tôi 12 tuổi. How old are you? Con bao nhiêu tuổi? You're 12. Very con good. 12 à? You are ready to have your first job. Và con sẵn sàng để có một công việc đầu tiên chưa? And I would go to school, and on Thursday, Friday after school, I would work as a delivery boy. Và những cái ngày đó thì vào tối thứ năm, tối thứ sáu thì thường là tôi sẽ có cái công việc làm thêm của mình. Sau giờ học thì tôi sẽ đi vận chuyển. This is me at 12 years old. Và đây là tôi, đây này, hình ảnh của tôi hồi 12 tuổi đây. Can you see? I haven't changed. Các bạn thấy không? Cái ngày đấy với cái ngày bây giờ chả khác nhau tí nào cả. Có thấy không? Nó không khác tí nào hết. And you can write this down. NLP will keep you young forever. Và các bạn có thể viết cái điều này ra vở luận của mình để đến là NLP sẽ giúp các bạn trẻ mãi mãi. And so I would work on Thursday night, Friday night, Saturday, Sunday from 9 a.m. to 9 p.m. Và rồi là ngày thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật tôi sẽ làm việc từ 9 giờ sáng cho đến 9 giờ tối. And as I would work as a delivery boy, và khi mà tôi là một cái người giao vận chuyển như thế này á, in the bicycle, tôi đưa hàng ở trên xe đạp. Because in Montreal or Toronto it's very cold in the winter time. Bởi vì ở Montreal hay là Toronto thì vào những cái ngày mùa đông nó vô cùng là lạnh. So it goes like up to minus 40 degrees. Và các bạn tưởng tượng không, nó lạnh có thể lên đến âm 40 độ C. Really, really cold. So nobody want to go out in the winter time. Và chẳng ai muốn đi ra ngoài vào cái thời gian mùa đông cả. So you all have a fridge at home, right? Và các bạn đều có tủ lạnh ở nhà mình đúng không? And at the top of the fridge is the freezer. Và các bạn thấy là trên cái tủ lạnh ở nhà mình á, là ở cái tầng cao nhất ấy, nó có một cái ngăn đá. Ice. Và trong cái ngăn đó mình có đá này. So if you want to know how cold Montreal is. Và nếu như các bạn muốn tưởng tượng và hình dung ra là ở Montreal nó lạnh như thế nào. Imagine that you're opening the door of the freezer and go inside and close the door.
Thì hãy tưởng tượng đơn giản như thế này này, là bạn mở cái cánh cửa tủ lạnh ra và bạn chui đầu vào trong đấy thì bạn có thể cảm nhận được rằng And là nó imagine lạnh you như thế nào. live there for 6 months of the year. Và các bạn tưởng tượng đấy là bạn sẽ ở trong cái tủ lạnh như vậy trong vòng 6 tháng mỗi So một năm. nobody want to go out. So they would Chẳng call ai me as muốn. a delivery boy on the bicycle. Đấy, chẳng có muốn ai muốn ra ngoài cả. Và tôi lại, tại cái thời điểm đó thì tôi lại là một cái chàng trai mà giao nhận các thứ trên xe đạp như thế này. And at that time, I would earn $1.50 per hour. Và ngày đó thì tôi kiếm được $1.50 mỗi một ngày. And then I would save money into my piggy bank. Và rồi thì là tôi mới tiết kiệm và tôi mới để đút tiền vào trong con lợn đất của tôi. And I had saved a lot of money in one day. Và cứ đều đặn như vậy thì tôi đã tiết kiệm được khá tiền. And as I saved all that money, Và khi mà tôi tiết kiệm được tất cả cái số tiền đó, one day I went back home. I opened the door of my bedroom. khi mà tôi đã tiết kiệm được tất cả cái số tiền đó rồi thì vào một ngày tôi quay trở về nhà, tôi mở cái cửa phòng ngủ của tôi ra. I went inside and I looked on the right. Tôi đi vào bên trong phòng của mình và tôi nhìn thẳng vào phía trước. And I looked on the desk. Và tôi nhìn ở trên cái bàn của mình, bàn học của mình. And as I looked on the desk, I noticed that my piggy bank was broken. Và khi mà tôi nhìn vào cái bàn của tôi như vậy thì tôi thấy rằng là ôi, cái con lợn đất của tôi nó đã bị vỡ tiêu mất rồi. And my money was Và cái số tiền của tôi ở trong con lợn đã gone. biến mất sạch sẽ. So I went and ran for my mom. Và rồi thì tôi chạy đến cho mẹ tôi. And I said, Và tôi nói, Mom. Mẹ ơi. You look younger than my mom. Em trẻ hơn mẹ thầy. And I said, Mom, where's my money? Và tôi mới nói rằng, mẹ ơi mẹ, tiền của con đâu rồi? And I never saw my mother like this before. Và thực sự là tôi chưa bao giờ nhìn thấy cái hình ảnh của mẹ tôi như vậy. Her shoulder went down. Her Vai head của went bà down. thõng xuống. And with a tear in her eyes, she said, I'm sorry, Sebastian, I'm sick. Và với hai hàng nước mắt chảy ra thì mẹ tôi nói rằng là, Sebastian mẹ xin lỗi. And I need to take your money to buy medicine. Mẹ bị ốm và mẹ cần phải lấy tiền của con để mẹ mua thuốc. And that was my first experience to what we call negative emotion. Và đó là cái trải nghiệm đầu tiên của tôi với thứ gọi là cảm xúc tiêu cực. The negative emotion of sadness. Và đó là cái cảm xúc tiêu cực. To see my mother like this. Buồn bã khi mà nhìn thấy mẹ mình như vậy. And also anger because my money was gone. Và nó cũng là cái cảm giác tức giận nữa, bởi vì tôi thấy tất cả cái số tiền tôi vất vả kiếm được đã biến mất hoàn toàn. So I want you to write this down. Và tôi muốn các bạn viết những điều này ra này. The first obstacle Cái trở ngại đầu tiên that is holding on to your coaching, the first obstacle that is holding you and your coaching client to achieve success is your negative emotion. Yếu tố đầu tiên để cản trở chúng ta hay là các khách hàng huấn luyện của chúng ta để đạt được thành công, đó là cảm xúc tiêu cực. So when I'm coaching a client, và khi mà tôi huấn luyện cho một khách hàng, and they might be very successful in their business or their career, và cái người khách hàng đó họ có thể là rất là thành công trong công việc kinh doanh và sự nghiệp của họ, or in their relationship, hoặc là trong mối quan hệ của họ. But what I realize is that when emotion goes up, thì tôi nhận ra rằng là kể cả những người như vậy thì khi mà cái cảm xúc của họ tăng cao, their intelligence goes down. thì cái trí thông minh của họ bị giảm xuống. So a low EQ Và will make you and your coaching client take the wrong decision. Và việc quản lý cảm xúc kém sẽ khiến cho bản thân chúng ta hoặc khách hàng của chúng ta đưa ra những quyết định sai lầm. Like anger, Giống như là tức giận, or sadness, hay là buồn bã, or fear. hay sợ hãi. So this was my first experience to negative emotion. Và đó là cái trải nghiệm của tôi đầu tiên, đó là những cái trải nghiệm đầu tiên của tôi liên quan đến cảm xúc tiêu cực. And I remember at that time feeling sad to see my mother like this. Và tôi nhớ cái thời gian mà lần đầu tiên mà tôi nhìn thấy mẹ tôi như vậy, And buồn bã đó. at that time, I made a decision.
Và ngay tại thời điểm đó, tôi đưa ra một quyết định cho cuộc đời And the mình. decision that I made is that one day I will be successful. Và cái quyết định đó là một ngày nào đó tôi sẽ cần phải trở nên thành công. That one day I will be rich. Và rằng một ngày nào đó tôi sẽ phải trở nên giàu có. That one day I will be able to take care of my family. Và rồi một ngày nào đó nhất định là tôi sẽ cần phải chăm sóc được cho gia đình của mình. That was my own personal experience to negative emotion. Và đó là cái trải nghiệm cá nhân của tôi liên quan tới thứ gọi là cảm xúc tiêu cực. But then, this sau was đó? not the only thing. That was not the only challenges in my life. Và đó thì chắc chắn là không phải là cái thử thách duy nhất mà tôi có trong cuộc đời của mình. Then I went to high school. Và sau đó thì tôi đi học cấp 3. And in fact, when I went to high school, I wasn't very good. Và trên thực tế là hồi mà tôi học cấp 3 ấy, thì tôi học tệ. Actually, not good at all. Thực ra là không tệ lắm nhưng mà thực ra là chả tốt tí nào cả. One of the worst students. Và One tôi of là the một worst students. trong những học sinh tệ nhất của cái trường học của tôi. In fact, my high school, Và trên thực tế thì cái trường cấp 3 của my tôi high school actually win an award. và cái trường cấp 3 của tôi thì giành được một cái giải thưởng. That's right. Đây, trường cấp 3 của tôi đây. It win the award for the worst high school in Canada. Và nó giành được cái giải thưởng là cái trường cấp 3 tệ nhất ở Canada. Thank you. Cảm ơn các Thank bạn. you, thank you, thank you. He went to the best high school. Cậu chàng kia thì cậu ấy đến, cậu chắc là cậu ấy học cái trường tốt nhất, trường cấp 3 tốt nhất ở Canada rồi. I went to the worst one. Nhưng mà tôi đến trường tệ nhất. And in fact, my high school had 4 floors. Và trên thực tế cái trường cấp 3 của chúng tôi thì có 4 tầng. And the first 3 floors was for the best of the worst students. Và 3 cái tầng đầu tiên ấy là dành cho những học sinh tốt nhất của những học sinh tệ nhất. And on the 4th floor was for the worst of the worst students. Và cái tầng số 4 ấy là dành cho những học sinh tệ nhất của những học sinh tệ nhất của cái trường cấp 3 của tôi. So which floor do you think that I was on? Và đố các bạn biết là tôi ở tầng nào? Không may là các bạn đã đoán đúng rồi đấy. So when it was time for me to do my homework, Và sẽ có những cái thời điểm mà tôi cần phải làm bài tập về nhà. do you think that the children from the first 3 floors would help me to do my homework? Và các bạn có nghĩ rằng là cái bọn học sinh mà nó ở 3 tầng đầu nó sẽ giúp tôi làm bài tập không? No. Oh. What do children do to other Và children? thông thường thì bọn trẻ con nó hay làm gì với nhau? Teasing, Teasing, what else? trêu chọc nhau, fight. Fight and bullying, right? Bullying. And yeah, then I would get bullied. Và rồi tôi bị trêu chọc, tôi bị bắt nạt. Then they would say, "Oh, Sebastian, you're stupid. Go back to the 4th floor." Và bạn nó nói với tôi như này: Hey, Sebastien ơi, mày thật là ngu ngốc, đi về tầng 4 của mày đi. So if you hear one time that you're stupid, can you block it? Và nếu như mà các bạn nghe một lần người ai đó nói với mình rằng là ôi mày ngu lắm thì mình có tin không? Mình có nghĩ rằng mình ngu không? One time. Một lần thôi, có tin không? Có nghe không? Can. Sure can. No problem. But what if? What if you hear that you're stupid every day for 4 years? Nhưng điều gì sẽ diễn ra nếu như ngày nào cũng như vậy đều đặn trong suốt 4 năm mà người ta nói rằng là mày ngu lắm? What happened after a while? Điều gì sẽ diễn ra? You think that you are stupid. You start to believe that you're stupid. Và các bạn bắt đầu tin rằng là các bạn. And once you start to believe that you're stupid, then what happened? Và khi mà các bạn bắt đầu tin rằng là các bạn ngu ngốc ấy thì điều gì sẽ diễn ra? You become stupid. Yeah, đúng rồi, bạn sẽ trở nên ngu ngốc. And then Và sau đó, I created a limiting belief. I created a belief that I wasn't intelligent, that I was stupid. Và từ đó thì tôi tạo ra một cái niềm tin hạn chế về bản thân mình, đó là tôi không đủ thông minh. Tôi không đủ giỏi. So when I believed that I was stupid in NLP, in neuro-linguistic programming, in coaching, in NLP coaching, we call that a limiting belief. Và cái niềm tin như vậy thì ở trong huấn luyện và trong NLP thì chúng ta gọi đó là niềm tin hạn chế. And a limiting belief, write this down, that is the second obstacle that is holding you and your coaching client Và các to bạn hãy viết ra achieve này. success.
Cái yếu tố thứ hai cản trở bản thân chúng ta hay những khách hàng huấn luyện của chúng ta để đạt được thành công, đó chính là niềm tin hạn chế. So the limiting belief is when you have an opinion about yourself. Niềm tin hạn chế đó là khi mà chúng ta có một cái quan điểm nào đó về chính bản thân mình, Or someone else hoặc cái quan điểm về một ai đó that is holding you back, that is preventing you. mà cản trở sự phát triển hay là ngăn cản sự phát triển của các bạn. You may want to write this down, Và các bạn có thể viết điều này ra này. which is the number one biggest limiting belief is I'm not good enough. Và một cái niềm tin hạn chế lớn nhất trên cái cuộc đời này á, đó là người ta thường tin rằng là tôi không đủ giỏi, tôi không đủ tốt. So I'm not good enough to be rich. Tôi không đủ giỏi để có thể giàu có. I'm not good enough to be promoted. Tôi chẳng đủ giỏi để có thể được thăng quan tiến chức. I'm not good enough to have a happy relationship. Và tôi không đủ giỏi để có thể có được cái mối quan hệ hạnh phúc. I'm not good enough to start my own company. Tôi không đủ giỏi để tôi có thể vận hành tự khởi nghiệp ở cái công việc kinh doanh của mình. I'm not good enough to have good grade. Và tôi không đủ giỏi để có thể đạt được điểm cao trong học tập. I'm not good enough to reach the next level in my life. Rồi tôi chẳng đủ giỏi để có thể đạt được cái tầm cao mới trong cuộc đời của tôi. Do you get it, everyone? Understand? Các bạn hiểu chứ? That kind of language Cái ngôn ngữ mà mình nói với mình á, cái ngôn ngữ kiểu đó ấy, is what your coaching client and you will say when it comes to go from where you are to where you want to be. It's the kind of language, the words that people will use that will prevent them to go from where you are to where you want to be. và đấy chính là những cái ngôn ngữ mà người ta thường sử dụng, và đấy chính là các cái ngôn ngữ mà ngăn cản chúng ta đi từ cái điểm hiện tại của chúng ta để đến được cái điểm mà chúng ta mong muốn bằng cái ngôn ngữ kiểu như vậy. Now, people don't wake up on what day is today? Tuesday, right? Today's Tuesday? Yes, Yeah. Tuesday. Nobody wake up on a Tuesday morning Chẳng có ai mà thức dậy vào một buổi sáng giống như buổi sáng thứ and ba say, như thế này. "Oh, today's Tuesday. I'm not good enough." Và không ai nói rằng là hôm nay là thứ ba và tôi không đủ giỏi. Nobody do that consciously, Không ai làm cái việc đó ở cấp độ ý thức, but we do it unconsciously. mà chúng ta có một cái niềm tin như vậy ở cấp độ tiềm thức. And that's why coaching is so valuable and powerful. Và đó chính là lý do vì sao mà huấn luyện ấy, cái nghề huấn luyện rất là có sức mạnh và có giá trị. Because it helps you to overcome these limiting beliefs. Bởi vì bằng việc là có các cái công cụ huấn luyện thì chúng ta sẽ vượt qua được những cái niềm tin hạn chế đó, gỡ bỏ được nó. Another example of a limiting belief is I'm not confident. Và rồi một cái ví dụ khác nữa của niềm tin hạn chế đó là tôi không tự tin. I don't have enough knowledge. Tôi không có đủ kiến thức. I don't have enough experience. Tôi không có đủ trải nghiệm. I don't have enough time. Tôi không có đủ thời gian. I don't have enough money. Tôi không có đủ tiền. All of these are limiting beliefs. Và tất tần tật những cái thứ đó thì chúng ta gọi nó là niềm tin hạn chế. So I had this limiting belief that I was not intelligent. Và khi mà tôi có một cái niềm tin hạn chế rằng là tôi không đủ thông minh, So I carry that limiting belief on in my life. và tôi đã Tiền. mang cái niềm tin hạn chế đó, tôi mang theo nó mãi mãi một cái khoảng thời gian rất lâu sau này trong cuộc đời của tôi. And as I carry this limiting belief, Và khi mà tôi mang cái niềm tin hạn chế này theo mình, well, it's interesting because one day I was able to remove all these negative emotions, all these limiting beliefs. và nó rất là thực sự là rất là thú vị, bởi vì cho đến một cái ngày khi mà tôi đã có năng lực để gỡ bỏ được các cảm xúc tiêu cực và niềm tin hạn chế. And now today I have built a multi-million dollar company, Và đến bây giờ thì tôi có thể xây dựng được một cái công ty đa triệu đô. which brings up a very good question. Thì nó mang đến cho tôi một cái câu hỏi cực kỳ là thú vị. And the question is Và câu hỏi đó là that you must ask yourself, đó là một cái câu hỏi mà các bạn cần phải hỏi chính bản thân các bạn. what is it that allowed Sebastien to go from a 12-year-old boy? What is it that allowed Sebastien to go from a 12 years old Điều gì boy đã cho phép một cậu chàng Sebastien Leblond từ một cậu chàng 12 tuổi như thế này, with high school education
với cái bằng cấp chỉ là học hết cấp 3. Even today, I only have a high school education. Và kể cả ngày hôm nay tôi cũng chỉ có bằng cấp 3 thôi các And bạn. also from a poor family with a single mom. Và rồi là tôi cũng sinh ra từ một cái gia đình mà có một người mẹ đơn thân, một cái gia đình nghèo khó. What allowed me to go from this to become an international speaker and coach and trainer? Vậy thì điều gì đã cho phép tôi để đi từ một cái gia cảnh như vậy, gia thế như vậy để trở thành một cái diễn giả và một nhà đào tạo đẳng cấp thế giới như bây giờ? But not just achieve success in business, Và không chỉ mỗi là đạt được thành công trong công việc kinh doanh của tôi đâu, but also being able to build a multi-million dollar company by 2023 of $1.5 million per year. và rồi tôi cũng có thể xây dựng được một cái doanh nghiệp triệu đô của mình, và tính đến năm 2023 thì NLP Top Coach của tôi đạt được cái doanh thu là 1.500.000 đô một năm. And not just that, but in 2007 I met my wife in the train in Thailand. Và rồi là hồi năm 2007 thì tôi có cơ hội được gặp vợ tôi ở Thái Lan trên một cái chuyến tàu. And we got married and we had twin boys, Và rồi là chúng tôi kết hôn và tôi có 2 cậu con trai sinh đôi, Maximus and Tristan. Maximus and Tristan. Yeah. Because coaching and success is not just about money. Bởi vì là thành công hay là huấn luyện nó không phải đơn giản chỉ về tiền, It's about family. mà nó là về gia đình. It's about relationship. Nó là dành cho mối quan hệ. The most happiest people in the world are not the people that has the most money. They're the people that are the happiest in their relationship. Và các bạn có biết không, những cái người mà hạnh phúc nhất trên thế giới này không phải là những người có nhiều tiền nhất. Những người hạnh phúc nhất trên thế giới này là những người có mối quan hệ viên mãn nhất. Yeah. So that brings up a question. Và How? cái điều đó, How can Sebastien achieve that? cái điều đó nó đặt ra cho tôi một câu hỏi, và tôi hỏi chính tôi, hay các bạn cũng hỏi chính cái câu hỏi đó là làm thế nào. So let me give you a clue. Và tôi sẽ cho các bạn. Are you ready? Tôi sẽ cho các bạn một đầu mối này. Các bạn sẵn sàng chưa? It has 3 letters. Nó chỉ có 3 chữ cái thôi. What do you think those 3 letters are? Các bạn nghĩ 3 cái chữ cái đấy là gì? Oh, that's right, NLP. Đúng là như vậy, chính xác nó là You NLP. got it. Tuyệt vời. So everybody repeat after me. Và các bạn NLP. này nhắc theo tôi này, nhắc theo tôi này. Repeat after me. NLP. Nhắc theo tôi. NLP. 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 So, how many of you, this is the first time that you hear about NLP before? Và bao nhiêu số các bạn ở đây mà lần đầu tiên mới nghe được đến cái từ NLP? Lần đầu tiên. First time to NLP. Lần đầu tiên mới biết đến cái khái niệm NLP. Cool, cool. And how many of you have heard of NLP before? Và bao nhiêu số các bạn đã từng biết đến NLP rồi? Boy, a lot of people. Fantastic. Tuyệt vời, Okay. tuyệt vời. So NLP stands for Neuro-Linguistic Programming. Và NLP là viết tắt của các cái từ trong tiếng Anh, và nghĩa tiếng Việt của nó là ngôn ngữ như lập trình tư duy. Meaning, Có nghĩa là how do we program our brain? đó có nghĩa là làm thế nào để chúng ta lập trình được bộ não của chúng ta. Meaning Có nghĩa là that if you are where you are today in your life is a reflection of how well or not well you have used your brain. và điều đó có nghĩa rằng là các bạn đang ở cái vị trí mà các bạn đang có hiện tại bây giờ trong cuộc sống của các bạn. Nó có liên quan mật thiết tới việc là bạn đã sử dụng cái bộ não của mình tốt hay không tốt như thế nào. So where you are and where your coaching client are right now in their lives is a reflection of how well they have been able to use their brain. Và nó cũng có nghĩa rằng là khách hàng của bạn hay chính bản thân các bạn đang ở cái vị trí mà các bạn hay khách hàng của bạn đang ở hiện tại bây giờ là cái sự phản chiếu, cái cách thức mà bạn hoặc khách hàng của mình đang sử dụng bộ não. So NLP helps you to be more intelligent, Và NLP thì giúp chúng ta thông minh hơn, improve your memory, cải thiện trí nhớ tốt hơn, and reach success faster. và giúp chúng ta đạt được thành công nhanh hơn. So when I learned NLP, Khi mà tôi học NLP, Tian, yeah.
When I learned NLP, everything changed in my life. Khi mà tôi học NLP thì tất cả mọi thứ đã thay đổi trong cuộc đời của tôi. I started to get better results. Và bắt đầu là tôi đã bắt đầu có những cái kết quả tốt hơn. Everything improved. Tất tần tật mọi thứ được cải thiện. But it didn't start like this. Nhưng mà nó không bắt đầu như vậy đâu. It didn't start like this. Looking back 23 years ago. Và bây giờ khi mà tôi quay trở lại vào 23 năm trước đây. The way that my life started is when I was 23 years ago. I'm 47 now. Và quay trở So lại cái thời half điểm my life. Yeah, I was about 23. Quay trở lại cái thời điểm mà 23 năm cách đây, bây giờ tôi 47 tuổi thì cái hồi đó là tôi khoảng tầm 23-24 tuổi. And at 23 years old, I was sitting in a chair. Và tại cái thời điểm đó thì tôi cũng ngồi trên một cái ghế. There was 10,000 people in the audience. Và có 10.000 người trong cái khán phòng, một cái khán phòng có 10.000 người. And the speaker was a little bit taller than me. Và ở đó thì cái người diễn giả, cái nhà đào tạo đó thì cao hơn tôi một chút. His name was Anthony Robbins. Và tên của người đào tạo đó, người diễn giả đó là Anthony Robbins. How many of you have heard of Anthony Robbins Bao nhiêu số before? các bạn đã từng nghe đến Anthony Robbins trước đây? Okay. How many of you have never heard of Anthony Và bao nhiêu Robbins? số các bạn chưa bao giờ nghe đến Anthony Robbins? Okay, few people. And vài người. who is never going to raise their hand whatever I say? Và ai thì chẳng bao giờ chỉ giơ tay cho dù là tôi hỏi cái gì đi chăng nữa. Okay, so Tony Robbins is very well known to be the world's number one success coach and trainer. Và Anthony Robbins nổi tiếng trên toàn thế giới bởi vì ông là một nhà đào tạo và huấn luyện số 1 thế giới. For example, to be coached by him is like $10,000. Và ví dụ như là $1 million. Ví dụ như là để mà được huấn luyện với Anthony Robbins ấy, thì sẽ phải trả khoảng 1 triệu đô. And I was sitting in the audience. Và tại cái thời điểm đó thì tôi cũng là một trong những học viên ngồi bên dưới như thế này. There was 10,000 people. Và có 10.000 người ở đó. And suddenly, Và bất Tony chợt, Robbins asked in the audience, is there anyone here that is depressed or suicidal? Và bất chợt là Anthony Robbins hỏi rằng là có bất kỳ ai ở trong khán phòng này đang cảm thấy bị trầm cảm hay có hay là có ý nghĩ tự tử. And then many people raised their hand. I was very surprised. How come so many people are depressed? Và rồi có rất là nhiều người giơ tay lên và tôi vô cùng ngạc nhiên là tại sao lại có thể nhiều người mà bị trầm cảm và có mong muốn tự tử như vậy. And then he picked an older woman. Và rồi là Anthony Robbins chọn một cái người phụ nữ trung tuổi. Who was divorced. Một cái người mà đã ly hôn. Had debt. Rồi là nợ nần đầy người. Gambling. Rồi chơi bạc. And the more she talked, the more depressed she became. Và rồi khi mà bà ta càng chia sẻ thì trông càng có cái thái độ cái vẻ trầm cảm. And then I saw Tony Robbins in 15 minutes completely transform her. Và tôi thấy rằng là chỉ trong vòng 15 phút thôi, Anthony Robbins đã hoàn toàn thay đổi được cuộc đời của cái người phụ nữ này. He completely changed her. Hoàn toàn thay đổi. And I was shocked. As a 23-year-old boy, I was amazed. How can somebody change so quick? Và tôi cực kỳ sốc tại cái thời điểm đó, và với cái tư duy của một chàng trai 23 tuổi, tôi mới nghĩ rằng là làm thế nào mà người ta có thể thay đổi nhanh đến như vậy được. From being depressed to be happy. Từ một cái người đang ở trạng thái trầm cảm mà có thể trở nên vui vẻ được. And then I sau was đó, thinking, tôi nghĩ rằng là what is it that I don't know that I don't know? Có cái điều gì đó mà tôi không biết rằng là tôi không biết. What is it that I don't know that I don't know? Có cái điều gì đó mà tôi không biết rằng là tôi không biết. And then I asked myself a very powerful question. Và sau đó thì tôi hỏi chính tôi một cái câu hỏi cực kỳ có sức mạnh. A question that changed the entire course of my life. Và cái câu hỏi đó đã làm thay đổi vĩnh viễn cuộc đời của tôi. So the question that I asked myself was, what is it that I don't know that I don't know, which if I did know, I will become successful? Cái câu hỏi đó là, có cái điều gì đó mà tôi không biết rằng là tôi không biết, mà nếu như tôi biết thì sẽ làm cho cuộc đời của tôi trở nên thành công. Good question. Một câu hỏi quá hay. How many of you have ever asked yourself that question? Bao nhiêu số các bạn ở đây đã từng hỏi bản thân mình cái câu hỏi đó? What is it that you don't know, which if you didn't know, you'll be successful? Cái câu hỏi đó là, có điều gì đó mà tôi không biết, và nếu như tôi biết thì sẽ làm cho cuộc đời của tôi lên một tầng cao mới. Raise your hand if you've ever asked yourself that question. Hãy giơ tay lên It's a nếu như strange mình đã hỏi. question. Đây là một câu hỏi dị lắm đúng không? Only strange people ask Chỉ themselves. có những người dị thì mới đặt được những câu hỏi dị như vậy thôi. And during the seminar,
Và trong suốt cái hội thảo đó, tôi tiếp tục nghĩ về cái câu hỏi này. Keep thinking. Tiếp tục nghĩ để tìm ra cái câu trả lời. And then Và rồi Tony Robbins và Anthony Robbins answered the question from the stage. đã trả lời cái câu hỏi đó cho tôi ở trên sân khấu. He said, Và ông ấy nói rằng là the ability to change people's life in 15 minutes or less. cái năng lực để thay đổi cuộc đời của một ai đó trong vòng 15 phút hoặc ít hơn. And I thought, wow. Và tôi nghĩ là wow, If I'm able to change people's life in 15 minutes or less, và tôi nghĩ rằng là nếu như mà tôi có năng lực để có thể thay đổi cuộc đời của một ai đó trong vòng 15 phút hoặc ít hơn, if I'm able to create a breakthrough in other people's life in 15 minutes or less, I will become very successful. và nếu như tôi có khả năng tạo ra được đột phá trong cuộc đời của một người khác trong vòng 15 phút hoặc ít hơn, thì chắc chắn tôi sẽ đạt được thành công. And then Tony Robbins said the way to do this is with NLP. Và Anthony Robbins có nói rằng là cái cách thức để tôi làm được điều đó, đó chính là NLP. And then that's how I realized that NLP are the most powerful tools and technique in the world for coaching. Và tại cái thời điểm đó tôi đã biết được rằng là NLP chính là cái công cụ có sức mạnh nhất cho tôi để có thể trở thành một nhà huấn And luyện to hay be là able to huấn luyện cho người khác. reprogram your brain. Và NLP thì sẽ giúp để tái lập trình được bộ não của chúng ta. So I got really excited. I came back to Thailand. Và khi mà tôi nhận ra điều đó thì cực kỳ là phấn khích, tôi quay trở lại Thái Lan. I learned everything that had to be learned about NLP. Và tôi tìm hiểu học tất cả những cái thứ liên quan tới NLP. At that time, I was a financial planner and insurance agent. Và tại thời điểm đó thì tôi là một nhà hoạch định tài chính ở một cái công ty bảo hiểm. Anyone here is an insurance agent? Ở đây có ai đang làm đại lý bảo hiểm không? No. Không à? Oh, okay. Có một vài người. So I learned NLP, and then my sales increased. Và sau khi mà tôi học NLP xong thì doanh thu của tôi gia tăng đáng kể. My ability to communicate improved. Và cái năng lực giao tiếp của tôi á, My masculine energy improved. và rồi là cái năng lượng tính nam của tôi cũng được cải thiện đáng kể. I became a better decision maker. Và tôi trở thành một cái người đưa ra quyết định tốt hơn. I became a better leader. Và tôi trở thành một người lãnh đạo tốt hơn. I wrote my first book, The Total Financial Freedom System. Và tôi viết cái cuốn sách đầu tiên của tôi, đó là cái cuốn sách về tự do tài chính. Yeah. Cái gì nhỉ? Financial Freedom System. Cái cuốn sách đó, tự do tài chính. And then my income double, triple, quadruple. Và rồi là cái thu nhập của tôi tăng lên gấp đôi, tăng lên gấp 3, rồi tăng lên nhiều lần nữa. And then after a few years, I decided to become a full-time coach. Và sau đó, sau một vài năm thì tôi quyết định rằng là tôi sẽ bỏ cái nghề cũ của tôi và tôi trở thành một người hoàn toàn, trở thành một nhà huấn luyện. So now for the last 17 years, I have coached more than 10,000 hours and certified more than 40,000 individuals to become coaches. Và trong vòng suốt 17 năm qua thì tôi đã huấn luyện hơn 10.000 giờ và tôi đã cấp chứng nhận cho khoảng 40.000 cá nhân để trở thành một nhà huấn luyện chuyên nghiệp.